lại là con sông cũ đây mọi người ơi. Wow, gây bự. Vật đâu, vật đâu? Đang còn khỏe lắm. Đang khỏe. Con này to mà. Không vào được à? Trời ơi trời. Trời ơi. Lên đây nào. Lên luôn. Ai à? Sáu giờ. Chim. Ôi, con chim to lắm. Vọt, vọt, vọt. 2 Deep to Feel Productions, where you find your emotion. Bình tĩnh. Ô, nó nút vào trong rồi. Lấy cái gậy đây cậu ơi. Lấy cưa đây. Trời ơi. Cá chim quá đẹp. Ui, sắp rồi. Ui, sắp rồi. Vào đây nào em ơi. Úi giời, cá quá đẹp. Vào đây mua lâu rồi. Úi giời. Ok chưa? Ok. Ok đấy. Ok ngay. À. Too Deep to Feel Productions, where you find your emotion. Ui, chạy phê đấy. Anh quên đi. Ủa?
con kia chạy theo, nó theo cục mồi, con kia nó theo cục mồi. Úi giời, con này quá đẹp luôn. Châu có khi 3 con nó bơi theo cục mồi nữa chứ không phải 2 con đâu. Cá này ăn nổi à? Sao? Nút này ăn nổi. Đây vậy. Ăn nút bên nào chứ? Đấy. Rồi, rồi, rồi. Bảy lời luôn. Too deep to feel productions, where you find your emotion. Mày cứ bình tĩnh. Chào trắng à? Có đi Long? Tiếp giòn à? Không phải. Em thì nó cao nguồn rồi. Anh đi mua? Có đấy, ok. Mấy con rồi. Coi chưa? Rồi, bỏ xuống đi. Con to mà. Con to mà. Too deep to feel productions, where you find your emotion. Này là cá lọc. Đừng dãy, đừng dãy. Dạm đấy. Dạm lắm. U cá quy. Đấy, ok đấy. Quay đi một tháng. Nào, chúng mày cứ bình tĩnh. Quay đẹp nhở. U này đúng cá quy dài hắn này đó. Úi giời.
mở rồi mà, mình cứ bắt đầu con mẹ à. À, quá đẹp. Hôm nay đây mọi người ơi. Gặp lên đây, gặp lên đây. Đại cồn luôn. Ồ, con chép coi chết rồi.